Chào các anh nha, em tiếp tục làm clip giới thiệu với các anh về những chiếc bật lửa Zippo có giá trị sưu tầm. Chiếc đầu tiên (1957), bát là 2517191. Cây này mặt sau có bị ám nha các anh, nó bị chấm li ti kiểu như bị ám á các anh đó. Anh nhìn nha, chưa qua lửa nha, bật lên bật xuống có bị chày nè, nhưng mà cây này chưa qua lửa nha. Ruột bát 2517191 chuẩn đời, cực đẹp. Cây này chưa qua lửa nha các anh. Có lỗi là bị ám phía sau nha, bị ám chấm li ti phía sau nha các anh. Để em coi. Đây các anh nhìn gì là dễ nè, đó các anh nhìn nha, đó nó bị chấm li ti nhỏ nè. Này về mồi thuốc nha. (1957), chưa qua lửa nha các anh. Bảo quản không được tốt. Mặt sau đó, mặt sau là chắc bị tự nhiên đó các anh, bị ám tự nhiên. Cây số 1 (1957), cây này em báo giá 4 triệu nha, 4 triệu nha, chưa qua lửa nha, 4 triệu. Cây số 1. Cây số 2 là một cây chủ đề Camel châu Phi, chủ đề cực kỳ giá trị, blem cúp lạc đà nè. Chủ đề này rất giá trị nha các anh. New đẹp, 1988, new đẹp. Còn tắt đá 1988, sử dụng ruột mờ nha. New đẹp luôn nha các anh. Chủ đề này giá trị lắm nha, chủ đề này giá trị. Âm tốt, 1988. Cây số 2 chủ đề giá trị nha, 4 triệu 7 nha các anh. Cây số 2 4 triệu 7. Các cây Jeep chu niên á là nó cao giá hay không là do chủ đề nha các anh, chứ không phải là có những cây 88 mà nó có 3 triệu mấy là bình thường nha. Cây nào new, cây nào chủ đề nó theo chủ đề nha các anh. Cây Jeep nó giá trị là theo chủ đề. Cây đồng thô 2 la mã 1986, nhìn cái nước đồng thô cực đẹp nè các anh. Nước đồng thô các anh để nha, đồng thô là cái lề thô này. Lề thô của nó là nó không có vát cạnh, không có vát cạnh nha, đó là thô. Nhìn lề thô nó rất là thẳng tắp nha. 1986, nước đồng thô cực đẹp luôn. Mấy cái này anh em sưu tầm ghê. Ruột 1986, ruột new luôn các anh. Vỏ viết em chưa vệ sinh nha, ruột new nha. Cây này em báo giá 3 triệu 7, 1986.
Đồng thô nha các anh. Các anh để lớp đồng thô này rất đẹp luôn. 1986 3,7 triệu, ruột niêu nha. Chủ đề một đáy Zippo. Em mời các anh điếu thuốc nha. Em cảm ơn các anh thời gian qua đã quan tâm ủng hộ bên em nha. Cây thứ tư làm cây bạc khối bóc rin. Giá em biết là đây là bên Nhật là bóc rin. Chủ đề khắc ăn mòn acid. Bạc 1995. Cây này lên lửa 1-2 lần thôi, mới dường như là họ mới thử lửa thôi nè, chứ còn ruột 1995. Cây này em cho line new đi, line new full box. Bạc 1995, line new full box. Âm tốt. Cái này giá 4 triệu nha các anh. Line new nha, line new full box nha. Giá 4 triệu nha, cái số 4. Cái số 5 là một cây chủ đề Tổng thống Ronald Reagan, nhiệm kỳ 81-88, một chủ đề cực kỳ giá trị. 3292. Cây này line new. Lề cực kỳ cứng cáp luôn. Sử dụng ruột mờ chuẩn giai đoạn. Chưa bỏ đá. 3292, chủ đề giá trị cực kỳ nha các anh. Lề cứng cáp. Line new. Chủ đề này rất đáng sưu tầm nha các anh. Chủ đề tổng thống là không nhiều nha. Cái này em bán 3,9 triệu nha. 3,9 triệu, cây số 5. Lên cho các anh một cây siêu phẩm. Đồng thô. Một 1981. Chưa lên lửa. Còn nguyên bụi của hãng luôn nè các anh. Đó, các anh nhìn nè, nguyên bụi hãng. Đồng thô. 1981. Cây này không dễ kiếm nha các anh. Riêng đồng là hãng sản xuất là năm 1982 là bắt đầu sản xuất. Còn riêng cái cây đồng thô mà 1981 này nè là cây tiền thân của hãng sản xuất. Cây này là hãng sản xuất rất ít luôn.
Kể cả cây 81 này mà cao tiền hơn là các cây đồng thô dòng 7X anh. Cây này cực kỳ hiếm luôn, cực kỳ hiếm. 1981 đồng thô, cây này không dễ kiếm luôn các anh. Bao các anh là không dễ kiếm trên thị trường luôn nha. Anh nào chơi đồng thô biết nè, 68 7X này nọ thì các anh kiếm lâu lâu kiếm vẫn có, nó hiếm nhưng mà kiếm vẫn có. Riêng đồng thô là dòng đã hiếm rồi. Còn riêng cái cây 81 này á là cái cây kế cận của cây 82. Khi cây 82 bắt đầu sản xuất đồng thô đại trà là cái cây 81 này là cây kế cận này. Mà cái cây 81 này là hãng sản xuất rất là ít luôn này. Không nhiều. Anh coi còn nguyên bụi của dường như là hãng sản xuất ra là người sưu tầm bên Nhật họ cắt này. New. Anh em là sưu tầm đồng thô là không nên bỏ qua cây này nha. Cây này em bán giá 7,5 triệu. Bao hiếm luôn. Bao hiếm nha anh. 7,5 triệu. Cây số 6. Cho các anh coi một cây đồng thô nữa. Đồng thô là phải đồng hãng sản xuất nha các anh, chứ không phải là đi đồng thô mà hàng xả bờ rát là các anh đừng bị nhầm chỗ đó nha. Nên em chơi là em bán cho anh em là em bao là thô là 100% á, chứ không phải là hãng sản xuất á, chứ không phải là hàng xả như mấy anh em cái bán là em không chơi nha. Một 1974 đồng thô chưa lên lửa. Mấy cây đồng thô cực đẹp luôn các, chưa quay lửa. Còn nguyên bùi hãng luôn, dường như là hãng sản xuất sao là về nó vậy á các. Nguyên bùi hãng 1974. Đáng giá sưu tầm nha các anh. Dòng đồng thô là cực kỳ đáng giá sưu tầm luôn. Không nhiều thị trường đâu các anh, tại vì em là dân sưu tầm á, em gom hàng lâu mới được gì, chứ không phải là các anh đụng hỏi anh em nào cũng có đồng thô đâu nha. Bao cho các anh hỏi các shop luôn, không phải là ai cũng lên đồng thô có đồng thô sẵn mà bán đâu nha. Chẳng qua em là người sưu tầm, em lấy hàng em ra chơi rất là lâu, lấy hàng em ra bán á. 1974 new. Cây này em bán giá 7 triệu. Các anh thấy không? Cây 81 mà 7,5 triệu, mà cây 74 có 7 triệu. Tùy theo độ hiếm nha. 74 7 triệu. Cây số 7. Toàn là hàng sưu tầm không á các anh. Các anh nào hợp nhãn cây nào nhắn tin qua Zalo hoặc là gọi điện thoại trực tiếp qua số 037 457 2260 để biết thêm chi tiết nha. Một cây Niken 1946. Tổng thể không một vết cắn mớp luôn. Tổng thể không cắn mớp nha các anh. Một 1946. Búa giọt lệ. Bánh xéo. Ruột chuẩn đời.
bông cuộn 1946. Cái này bánh xéo nha các anh, bánh ngang là đời đầu nha, là gọi là Niken thô nha. Bánh ngang đời đầu nó cao hơn nhiều các anh. Cây này nè, cây này là nó đã mất lớp chà rơm rồi các anh, là còn lại là toàn bộ Niken này, chứ đúng ra cái dòng này là nó còn chà rơm nè, nó còn chà rơm, nó vẫn cao tiền nha. Cây này em báo giá cho các anh 10,5 triệu, giá đẹp cho cây 46 luôn các anh, 10,5 triệu nha, đẹp cho cây 46, không cắn mớp gì hết nha các anh, không một vết cắn mớp hay chấm kim gì hết nha, nét như Sony luôn, 10,5 triệu nha các anh. Tất cả các cây này toàn bộ là sưu tầm đẳng cấp hết đó các anh. Cooper 04 Line New ruột còn cực đẹp. Cây này Line New nha các anh. Ruột mẹ vàng hồng 04 chuẩn đời, Line New nha. Cooper 04. Ruột cực đẹp luôn nha các anh. Cây này báo giá 8 triệu nha, 8 triệu. Cây số 9 nha, báo giá 8 triệu. Em làm clip hơi nhanh tí coi, tại vì các cây này là nó không có gì để mô tả nhiều lắm. Em bán hàng là toàn là bao các anh là nguyên zin. Cây nào thay thế hay qua sửa chữa gì đó rồi em báo liền nha. Còn cái này là ngồi ra là đẹp không. Một cây new, chủ đề cũng hay nè, chủ đề moon phase gì đây, đắp nổi moon phase new đẹp luôn các anh, 1991. Ruột new M chuẩn giai đoạn, ruột M91 chuẩn giai đoạn các anh. New đẹp luôn, new cứng luôn á. Ruột M chuẩn giai đoạn. Chủ đề đắp nổi. Cây này em báo giá 3,9 triệu nha, 3,9 triệu. New nha các anh, new chuẩn luôn nha, 3,9 triệu. Cây số 10. Để coi có cây nào sale, cây new nào sale cho các anh, cây 2 cây chơi. Để em sale hai cây 6X cho các anh nha. Các anh chờ em tí nha.
sale hai cây 6x cho các anh nha. 1969 chủ đề khắc ăn mòn axit đổ sơn. 1966 các anh. 67 cái này cây này cây 67 các anh. 1967 nha, chứ không phải số 9 nha. Có 12 chấm chuẩn bị nổ chờ rơm nhẹ. Cái này 67 chứ không phải số 9 nè. Này em ghi bị lộn. 1967 niêu chưa lên lửa nha, niêu chưa lên lửa. Sale cho các anh nào 567 giờ mua thuốc. Sáng nay em cũng sale cho một em một cây 67 niêu luôn. Hai triệu 2. Các anh nào 5 tuổi lấy về chơi nè, chắc chắn bao giá mềm luôn nè. 2 triệu 2 nha. Này là em sale luôn á, chứ em nhập là hơn 2 triệu 2 là em nhập nó rơi vào 2 triệu rưỡi đến 2 triệu 7 là các anh. Cây 68 cũng chưa lên lửa. Cây này không bị nổ nhưng mà có sức tơ nhẹ nè. 68 sale hai cây như nhau luôn. Cây này cũng 2 triệu 2 luôn nha các anh. Các anh nào thích chơi nhanh tay nha, em sale trong clip này thôi nha. 2 triệu 2 hai cây 68 67 68. Cảm ơn các anh đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt các anh. Các anh nhớ đăng ký kênh để em tiếp tục làm clip về những chiếc bật lửa Zippo có giá trị sưu tầm cao. Các anh nào hợp nhãn cây nào thì chụp ảnh gửi qua chụp màn hình gửi qua Zalo 037 457 2260 hoặc là gọi điện thoại trực tiếp để em mô tả nha. Cảm ơn các anh.